Xin chào các bạn. Clip này thì mình sẽ giới thiệu về bộ skill của Victini này, một S cộng mới sắp ra mắt ở bản tiếng Anh. Nếu tuần này bản tiếng Anh mà ra sự kiện Lucky F thì Victini sẽ bị đẩy sang tuần sau, và lúc đó thì mình sẽ làm lại một cái lịch mới dành cho bản tiếng Anh về Bid War và Red Draw. Còn nếu mà tuần này mà không có cập nhật được cái Lucky F thì vẫn là sự kiện Bid War của Victini. Thì Victini đây là một con thuộc dạng gọi là phòng thủ, và bộ skill của nó thì đa số chủ yếu hỗ trợ dành cho những Pokemon hệ lửa bên bạn. Và đây là Pokemon hệ siêu là chính, do đó quà của nó sẽ trùng với rất là nhiều con. Đây là những Pokemon trùng quà với cả Victini này. Thì Victini đợt này ra mắt sẽ là một Pokemon bổ trợ rất là tốt cho những bạn nào đam mê team lửa, và cái chính là bổ trợ dành cho Brahmin Groudon. Duyên của nó như thế này. Skin của Victini, skin Victory Knight, sự kết hợp của Victini với cả Aegis Slash tạo thành cái skin như thế này. Skin này sẽ cộng thêm 3% tốc độ cho Victini, một con Pokemon rất là cần tốc độ ở trong team. Giờ đến bộ skill của Victini. Skill 1 thì nó sẽ tung ra 3 quả cầu lửa. Mỗi quả cầu lửa nó sẽ gây ra sát thương nó bằng 60% SP attack. Và mỗi quả cầu lửa này nó sẽ tăng cho bản thân đó là 10% tốc độ và 10% SP attack, được cộng dồn đến 3 lần và được tồn tại trong vòng 2 lượt. Thì như các bạn thấy, đến 3 địch đã bị nó tấn công vừa rồi, đồng thời là nó cũng tăng thêm có cái chỉ số búp 33, đó là 30% SP attack và 30% tốc độ, rất là nhiều. Với skill 2 của Victini thì nó sẽ tấn công một địch ở hàng trước và ngẫu nhiên một địch ở hàng sau, với sát thương gây ra đó bằng 90% SP attack. Đồng thời nó cũng sẽ đặt một cái hiệu ứng khống chế lên những địch mà nó đánh, đó là hiệu ứng hóa lửa giống như thế này. Đây là một hiệu ứng đặc biệt của nó, khống chế đặc biệt không thể bị hóa giải này, và địch sẽ bị nhận hiệu ứng cháy trong vòng 2 lượt. Và sau khi tung ra được đòn skill 2 như vừa rồi thì Victini nó cũng sẽ tiến được vào cái trạng thái linh hồn lửa giống như thế này cho đến lúc cuối lượt hành động kế tiếp này. Và ở cái trạng thái linh hồn lửa như thế này thì Victini nó sẽ không thể hành động. Tuy nhiên là những sát thương mà nó nhận vào cũng sẽ bị miễn nhiễm hết. Những hiệu ứng bất lợi hay hiệu ứng khống chế thì Victini nó vẫn sẽ nhận như bình thường. Tuy nhiên là nếu mà nhận vào hiệu ứng khống chế mà loại đặc biệt không thể bị hóa giải chẳng hạn, thì Victini nó sẽ mất đi cái trạng thái linh hồn lửa này. Đồng thời thì những cái khóa lửa này nó cũng sẽ đồng thời mất đi khi mà Victini mất đi trạng thái linh hồn lửa đó. Lúc mà Victini ở cái trạng thái linh hồn lửa này thì nó thực sự gọi là một con tăng chính hiệu, bởi vì lúc này sát thương mà nó nhận vào thì coi như là bằng không luôn. Và lúc này thì khi tiến được vào trạng thái linh hồn lửa này thì nó sẽ hỗ trợ cho đồng đội, đó là nó sẽ chia sẻ 50% cái song thủ của nó dành cho ngẫu nhiên một đồng đội ở hàng trước này, và 20% song công của nó thì lại đặt lên ngẫu nhiên một đồng đội ở hàng sau, và ưu tiên của nó đặt lên đó là những Pokemon hệ lửa của bên bạn. Và đây chính là hiệu ứng khóa lửa khi mình đánh lên địch này. Khóa lửa này là kèm theo hiệu ứng cháy luôn. Và bây giờ địch khi mà đánh vào Victini xong thì Victini nó sẽ được hồi đó là 150 nộ. Lúc này thì là một con tăng chính hiệu, sát thương nhận vào bằng không. Còn đâu địch cứ đánh vào thì Victini sẽ lại được hồi 150 nộ, giúp cho nó hồi nộ rất là nhanh. Do đó nếu bạn chơi Victini thì Victini sẽ rất cần tốc độ để có thể tiến được vào cái trạng thái giống như thế này. Các bạn để ý đó là cái hiệu ứng búp ở trên con Charizard này. Với Victini khi ra skill 2 mình đã giới thiệu lúc trước, đó là nó sẽ cộng thêm song thủ bằng 50% chỉ số của nó dành cho Pokemon ở hàng trước này, và 20% song công của nó dành cho Pokemon ở hàng sau. Bây giờ thì không có con nào, do đó nó sẽ đặt lên con Charizard này. Thì Charizard nó vừa được tăng song công vừa tăng song thủ, do đó các bạn build mà con Victini này càng mạnh thì Pokemon được búp đó nó cũng sẽ càng mạnh. Các bạn để ý đó là cái hiệu ứng khóa lửa của Victini nó sẽ cực kỳ là khó chịu nếu các bạn nuôi nó tốc độ cao và đi trước để khống chế địch này. Đây là chính là lượt đầu tiên này. Nếu địch mà gọi như tốc độ thấp hơn Victini là coi như lượt này là coi như vứt đi rồi này. Và đến lượt 2 kế tiếp thì địch cũng sẽ vẫn bị nhốt. Và phải đến cuối lượt thì bắt đầu hiệu ứng này nó biến mất ngay sau khi Victini nó trở lại cái trạng thái bình thường giống như thế này, thì địch mới có thể trở lại được bình thường này. Thì do đó cái hiệu ứng khống chế này của Victini nó rất là lợi hại để có thể giúp nó cơ dạng như là khống chế tốt ở trong trận đấu, và ngay cả khi trong solo cũng tương tự như vậy, cũng rất là tốt. Với skill 3 của Victini thì nó sẽ tấn công lên toàn địch với sát thương gây ra đó bằng 200% SP attack, và đòn tấn công này của Victini nó sẽ đặt hiệu ứng cháy lên địch trong vòng 2 lượt. Hiệu ứng cháy này thì nó cũng là hiệu ứng cháy thông thường thôi, đó là trước khi địch hành động sẽ bị mất đi máu bằng 40% SP attack của Victini. Và cái đòn ulti này của Victini còn kèm theo đó là đặt hiệu ứng áo giáp lửa lên toàn bộ đồng đội của bạn.
Victini nếu các bạn nuôi mạnh thì nó cũng sẽ là một con đam rất là tốt đấy. Đây chính là hiệu ứng áo giáp lửa của Victini đặt lên toàn bộ đồng đội của bạn. Cái áo giáp lửa này thì nó sẽ có tác dụng là đây chính là hiệu ứng áo giáp lửa của Victini này, một hiệu ứng rất là tốt luôn. Nó sẽ giúp cho Pokemon của bạn đó là tăng thêm 10% máu gốc nữa, máu gốc hiện tại này. Và nếu đó là Pokemon hệ lửa thì là sẽ tăng thêm gấp đôi, đó là 20%. Và đồng thời nó cũng sẽ giúp cho những Pokemon của bạn khi bị tấn công sẽ phản lại 30% sát thương nhận vào lại lên địch. Và 10% cái số đó thì sẽ được hồi máu dành cho Pokemon của bạn gấp đôi nếu đó là hệ lửa. Mình lấy ví dụ, bạn bị nhận một sát thương đó là 100.000 máu thì 30% số đó là 300.000 các bạn sẽ phản lại địch. Và 10% số đó tức nghĩa là 10.000 các bạn sẽ được hồi lại máu. Và nếu là hệ lửa thì sẽ là hồi gấp đôi, tức nghĩa là 20.000 máu. Tuy nhiên cái lượng phản đam đấy nó cũng không phải là phản lại bao nhiêu thì phản đâu, mà nó sẽ dựa vào chủ yếu đó là cái máu gốc của Victini. Đó là 25% máu gốc của Victini. Mình lấy ví dụ máu gốc của Victini đó là tầm 100.000 đi, thì 25% số đó là 250.000. Thì giả sử bạn nhận một phát sát thương kiểu dạng như 1 triệu chẳng hạn, bạn phản lại 300.000 thì 300.000 đấy là nó sẽ lớn hơn cái 250.000 của Victini rồi. Do đó thì cái hiệu ứng phản của Victini nó sẽ mất tác dụng, đồng thời cũng sẽ mất luôn đi cái hiệu ứng giáp lửa này luôn. Vậy nếu các bạn nuôi Victini thì tốt nhất là các bạn nên nuôi máu có càng cao càng tốt, bởi vì là nếu mà giả sử mà địch đánh một sát thương cao quá thì lại không phản lại được. Vậy tại vì tất cả là dựa theo chỉ số máu của Victini mà 25% số đó. Tuy nhiên là với Pokemon hệ lửa thì nó cũng sẽ tối ưu hơn, đó là dựa theo đó là 50% máu gốc của Victini cơ, thì nó cũng sẽ giảm thiểu được cái không phản được và đồng thời mất đi cái hiệu ứng áo giáp này. Và hiệu ứng áo giáp này sau khi mất đi hoặc là kết thúc thì là những Pokemon hệ lửa bên bạn sẽ được hồi lại đó là 20% máu từ 20% máu của Victini. Thì nó cũng sẽ dựa vào máu gốc của Victini thôi, máu gốc càng cao thì hiệu ứng hồi máu này của Victini nó cũng sẽ càng cao, đồng thời nó cũng sẽ tăng cho cái những Pokemon hệ lửa đó là tăng thêm 15% tỷ lệ bạo kích và 15% sát thương bạo kích, một cái ứng hỗ trợ rất là tốt dành cho những Pokemon hệ lửa bên bạn đến từ Victini. Giờ đến phần nội tại của Victini này. Khi Victini còn sống ở trên sân thì nó sẽ giúp cho những Pokemon hệ lửa bên bạn đó là miễn nhiễm với hiệu ứng đóng băng và hiệu ứng chói. Chói ở đây ví dụ như của Seimin hay Celebi chẳng hạn. Và sát thương cháy của Victini nó sẽ được tăng thêm 40% và nó sẽ giúp cho cái hiệu ứng cháy của địch, hiểu dạng như là 3 lớp chẳng hạn, thì hiệu ứng cháy đó nó sẽ được cộng thêm một lượt nữa, và đồng thời địch sẽ bị nhận thêm đó là 12% sát thương từ những skill hệ lửa. Và nếu mà lên được đến 4 lớp cháy thì những cái sát thương cháy đó thì sẽ không gây hồi nộ cho địch. Và đến khi mà nó đặt lên của 5 lớp cháy chẳng hạn thì Victini nó sẽ tấn công bằng 100% SP attack lên địch đó. Nếu mà với mỗi đồng đội hệ lửa bên bạn thì cái sát thương đó sẽ được cộng thêm đến 50%. Và cái hiệu ứng này của Victini nó sẽ được kích hoạt kiểu dạng như thời gian hồi đó là 2 lượt. Bắt đầu trận đấu thì Victini nó sẽ nhận được áo giáp lửa trong vòng 2 lượt. Với áo giáp lửa này, khi Victini có thì nó sẽ được tăng thêm đến 40% song thủ. Nội tại kế tiếp của Victini đó là cứ khi bên bạn tiêu diệt được địch thì Victini nó sẽ tăng cho toàn bộ team của bạn đó là 20% cái tốc độ hiện có và 20% song công trong vòng 2 lượt, và tăng riêng dành cho những Pokemon hệ lửa đó là thêm 200 nộ. Các bạn để ý đó là cái nộ của con Moltres này sau khi mà tiêu diệt được một địch này. Thì Moltres bỗng nhiên được đầy nộ, và đồng thời Victini cứ khi một địch bị tiêu diệt thì Victini nó sẽ tự ra được một đòn skill 1 giống như vừa rồi. Thì các bạn để ý ở đây là những Pokemon hệ lửa bên mình, và sau khi mà tiêu diệt được một địch chẳng hạn thì Victini nó sẽ sử dụng skill 1 đánh lên địch này, và cứ mỗi địch bị tiêu diệt như vậy thì Victini lại sử dụng một lần skill 1 và giết được địch như vậy rồi thì lại cộng thêm 200 nộ dành cho những Pokemon hệ lửa bên bạn. Và các bạn thấy đó là những Pokemon hệ lửa bỗng dưng được đầy nộ, đó tất cả là nhờ Victini hết thôi. Nó cộng thêm nộ dành cho những Pokemon hệ lửa. Một cái phần nội tại tiếp theo của Victini đó là khi Victini tử trận thì nó sẽ không chết hẳn mà nó sẽ hóa thành một đốm lửa. Cái đốm lửa này của Victini, đây là đốm lửa Victini này, nó không chết này. Nó sẽ hồi lại 300 nộ dành cho toàn bộ Pokemon hệ lửa bên bạn và tăng thêm 50% sát thương bạo kích trong vòng 2 lượt. Và nếu Pokemon hệ lửa đó bên bạn mà đang đầy nộ thì sẽ được hóa giải khống chế, loại mà có thể hóa giải được, và đồng thời ra được đòn tuyệt kỹ ngay lập tức. Thì các bạn thấy ban đầu là Brahmin Groudon đã được hành động rồi, thì bây giờ sau khi Victini chết được ulti luôn lập tức này. Kia chính là đốm lửa của Victini này. Nếu mà bên bạn mà còn lại duy nhất một Pokemon hệ lửa thì đốm lửa đó nó sẽ nhập vào Pokemon đó, và
Đây, nó đã nhập vào con Diamond Gaudon này, nó sẽ giúp cho Diamond Gaudon bây giờ đó là nhận một hiệu ứng áo giáp lửa. Nhưng mà đây là hiệu ứng áo giáp lửa nhân đôi, gấp đôi so với bình thường, và kèm theo giúp cho Pokemon đó hồi lại 50% máu này, tăng thêm song công dựa theo đó là 20% song công của Victini, và sẽ hóa giải toàn bộ những hiệu ứng khống chế và bất lợi đang có. Và hiệu ứng áo giáp lửa này của Diamond Gaudon thì khi mà nhận một sát thương chí tử thì nó sẽ không chết và nó sẽ tiến vào trạng thái kháng tử trong vòng một lượt. Đây là những hiệu ứng rất là tốt của Victini để hỗ trợ cho Diamond Gaudon. Nhiều bạn nghĩ là nuôi Victini kiểu dạng như là không cần mạnh đâu, cho vào team để hỗ trợ cho Diamond Gaudon là được rồi. Tuy nhiên khi các bạn đọc skill thì các bạn sẽ thấy là nuôi Victini càng mạnh thì cái hiệu ứng búp giáp này, hiệu ứng áo giáp lửa này, hay là những cái khác dành cho những Pokemon hệ lửa với bạn nó sẽ tốt hơn nhiều so với việc là không nuôi Victini, chỉ cần là nuôi tạm và vứt vào team. Thì việc bạn nuôi Victini càng mạnh như vậy thì nó cũng sẽ giúp cho đó Diamond Gaudon của bạn sẽ càng mạnh hơn. Thì như bạn thấy đó là bộ skill của Victini nó hỗ trợ rất là tốt, đặc biệt là dành cho những Pokemon hệ lửa. Tuy nhiên với những Pokemon hệ khác thì nó vẫn có thể hỗ trợ được, giống như là ở phần nội tại ấy, đó là khi Pokemon bên bạn tiêu diệt được địch chẳng hạn thì sẽ được tăng thêm 20% tốc độ và 20% song công trong vòng 2 lượt dành cho toàn bộ team, hay là khi ra được skill 2 thì tăng thêm song thủ cho Pokemon hàng trước này, tăng thêm song công cho Pokemon hàng trên, và hiệu ứng khống chế của nó nữa cũng rất là khó chịu luôn, kiểu dạng như là đến gần 2 lượt luôn, khống chế và kèm theo hiệu ứng cháy. Thì Victini kiểu dạng như là sẽ là một con rất là tốt dành cho team của bạn ở thời điểm này khi các bạn đang chơi Diamond Gaudon hoặc là các bạn đang chơi team lửa. Còn với hiệu ứng 8 sao và 11 sao thì hiện tại mình đang chỉ có 4 sao thôi, nhưng mình sẽ review về nó khi 8 sao. Nếu các bạn mà đam mê team hệ lửa thì Victini rất là đáng để lên 8 sao, còn nếu không thì Victini đã có thể sử dụng tốt sẵn ở 4 sao rồi. Nếu mà khi lên 8 sao thì trước khi mỗi lượt bắt đầu thì Victini nó sẽ đặt lên hiệu ứng quả Macaron lên mỗi đồng đội của bạn này. Nếu đó là hệ lửa thì sẽ cộng thêm một quả nữa là 2. Thì các bạn để ý thấy đó là những Pokemon hàng sau của bên mình nó đã nhận được 2 cái hiệu ứng quả Macaron rồi. Tác dụng của cái quả Macaron này nó có thể được tích trữ được đến 3 quả ở trong mỗi lượt này. Và khi Pokemon hệ lửa bên bạn mà nhận hiệu ứng khống chế thì sẽ tiêu thụ một quả để miễn nhiễm hiệu ứng đó. Còn nếu đó không phải là Pokemon hệ lửa thì khi nhận hiệu ứng bất lợi thì sẽ sử dụng cái quả này để miễn nhiễm hiệu ứng bất lợi đó. Thì Victini là một con rất là tốt để hỗ trợ cho team lửa của bạn miễn nhiễm hiệu ứng khống chế. Và khi mà hóa giải được hiệu ứng khống chế, hiệu ứng bất lợi đó rồi thì sẽ hồi lại máu bằng 8% máu và sẽ tăng thêm 10% song công trong vòng 2 lượt. Và cái quả Macaron này nếu mà ở trong lượt này mà không được sử dụng hết thì nó sẽ chỉ giữ lại một quả để lượt sau có thể ăn tiếp. Và mỗi lượt lại cứ tạo ra một cái hiệu ứng quả Macaron này lên cho đồng đội của bạn rồi. Và khi Victini lên 8 sao thì bắt đầu trận đấu và cứ cách 2 lượt thì nó sẽ gây ra hiệu ứng cháy lên toàn bộ địch trong vòng 2 lượt. Thì đó là một cái rất là tốt của Victini khi 8 sao. Với Victini khi 11 sao thì mình đọc cái hiệu ứng của nó mình thấy cũng rất là tốt này. Đó là khi mà nó ra được đòn tuyệt kỹ thì nó sẽ gây thêm sát thương bằng 20% sát thương hệ lửa lên Pokemon có nộ cao nhất bên địch này, và đồng thời sẽ đốt cháy toàn bộ cái lượng nộ đó của địch này. Và nó sẽ kêu gọi toàn bộ những Pokemon hệ lửa bên bạn đó là sử dụng đòn tấn công, kiểu dạng như là tấn công thêm một lần nữa đánh lên cái địch mà có nộ cao nhất bên địch đó. Và nếu mà Pokemon đó đang đầy nộ thì có thể được sử dụng đòn tuyệt kỹ đánh lên địch. Thì đây cũng là một cái kiểu như là cái hiệu ứng mà cũng na ná giống như kiểu của con Kyurem, nhưng mà nó sẽ tốt hơn nhiều. Đây là kêu gọi toàn bộ những Pokemon hệ lửa nếu đang đầy nộ thì vẫn có thể sử dụng đòn tuyệt kỹ. Thì với các bạn nào mà đang chơi team lửa chẳng hạn thì cái đòn tuyệt kỹ 11 sao của Victini coi như là kêu gọi toàn bộ đồng đội bên bạn hệ lửa ra đòn tuyệt kỹ luôn rồi. Thì mình nghĩ cũng rất là tốt. Sắp tới đây thì sẽ có sự kiện đấu giá của Victini. Thì Victini là một con rất là tốt để các bạn có thể bổ trợ mạnh thêm dành cho Diamond Gaudon của bên bạn. Thì đây là một cặp đôi đi kèm rất là tốt ở trong thời điểm này ở bản tiếng Anh. Diamond Gaudon, Victini. Một con Diamond Gaudon khi đi kèm Victini nó sẽ rất là khác biệt khi mà không có nó. Vậy chốt lại thì Victini, nếu giả sử bạn nào đang cần để có thể lên được con Diamond Gaudon chẳng hạn thì các bạn có thể sử dụng Victini sẵn ở 4 sao và còn lại làm phôi cho Diamond Gaudon cũng vẫn ok. Còn không thì khi lên 8 với 11 sao thì Victini cũng là một con rất là tốt. Ngay ở trong solo thì nó cũng rất là ổn luôn để có thể chơi được.